Danh ngôn cuộc sống nói. Thưa quý vị và các bạn, cuộc sống giống như một vở kịch lớn và tất cả mọi người đều là diễn viên trong vở kịch đó. Mỗi người đều đóng một vai trò khác nhau, nhưng tất cả đều luôn hướng về một điểm chung, đó là sẽ diễn hết mình cho tới khi cuộc sống của họ kết thúc. Vậy bạn sẽ đóng vai trò gì trong vở kịch này? Trong chuyên mục danh ngôn kỳ này, tạp chí xin được gửi tới những câu danh ngôn cuộc sống, những quan điểm về cuộc sống hay nhất. Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe. Người bi quan phàn nàn về cơn gió, người lạc quan chờ đợi nó đổi chiều, người thực tế điều chỉnh lại cánh buồm. Khuyết danh. Đừng quên hy vọng. Sự hy vọng cho bạn sức mạnh để tồn tại ngay khi bạn đang bị bỏ rơi. Khuyết danh. Người sống nhiều hơn không phải là người cao tuổi hơn, mà là người biết sử dụng cuộc sống của mình tốt hơn. Khuyết danh. Thiên nhiên đã ban cho chúng ta một cái miệng và hai cái tai để chúng ta biết rằng cần phải nghe nhiều hơn nói. Khuyết danh. Học cách sống tức là học cách tự do, và tự do tức là chấp nhận việc gì phải đến sẽ đến. Khuyết danh.